một tràm biển, hình ảnh đẹp lắm. Một chiếc thuyền đang dìu một thuyền thúng ra khơi. Rất đẹp. Ngư dân đang ngồi trên chiếc thuyền. Khi ra đến nơi đánh bắt hải sản thì sẽ xuống cái thuyền thúng mình để đánh bắt hải sản. Và nơi đây cảnh rất đẹp. Có ghe, có thuyền. Đẹp hơn nữa, biển trong xanh, cát vàng. Và đẹp hơn nữa, những tảng đá phủ rêu xanh. Theo con nước, những tảng đá cho chúng ta thấy được vẻ đẹp tuyệt vời. Khi rêu xanh khoác trên tảng đá lớn như thế này, nơi tảng đá lớn biển Hồ Tràm, thường thì nước lớn nơi này tạo những con sóng rất đẹp do sóng dội vào đá bọt tung té, nước cạn ra thấy đá phủ rêu xanh. Rất đẹp. Đây là hòn chồng và đây là vợ, có chồng có vợ bên nhau, tuyệt vời, rất là lớn. Bây Dũng sẽ lên, bước lên trên tảng đá luôn. Đẹp hơn nữa, giữa tảng đá có hồ nước Sơn Thủy Hữu Tình, hồ trên núi. Rất đẹp luôn. Wow, ôi. Có hồ nước nè. Rồi ra tới biển nè. Rêu xanh. Sao đẹp quá vậy? Thật là đẹp. Wow, bên này đã có hồ nước rồi. Bước lên trên cao, lại bắt gặp một hồ nước nữa. Thuyền thúng đang vào bờ. Rất đẹp. Theo con nước, biển mới cho ta thấy vẻ đẹp của thiên nhiên. Những tảng đá lớn này hôm nay hiện nguyên hình cho con người thấy được vẻ đẹp. Không xa bờ, ngư dân đi cào chang chang chém chép. Và nơi tảng đá lớn rất hùng vĩ, rất đẹp. Hồ Tràm biển 30 âm lịch.
ghe cũng đang cập bến. Thuyền thúng cảnh rất đẹp, hồ Tràm quê em đó. Ông mặt trời đang nghỉ ngơi nên chưa có những ánh sáng, những cái tia nắng dọi trên biển. Thuyền thúng, ghe và rất đẹp. Cảm ơn biển, cảm ơn những tảng đá đẹp. Hay quá, ngược chiều nhau, ghe màu xanh hướng về phía tây, ghe màu vàng kéo thêm chiếc thuyền thúng rất dễ thương. Hồ Tràm mùa nước cạn 30 âm lịch. Đẹp lắm Hồ Tràm ơi. Lại có ghe nhỏ đang trên hướng về bến bờ. Ba mươi âm lịch theo con nước, những tảng đá tại Hồ Tràm biển rất đẹp. Từng cơn sóng vỗ về, những khe đá có dòng nước thật đẹp. Hồ Tràm biển, nơi tảng đá to, cạnh hàng dương xanh ngát. Đằng đông, mặt trời dọi những tia nắng trên biển, rất đẹp. Cuối chân trời, chúng ta thấy có ánh sáng tỏa lên trên mặt biển. Hồ Tràm biển thật đẹp, thật đẹp.